Người ta thường bảo thời gian có thể xóa nhòa, nhưng không biết tại sao cảm xúc của mình gần 30 năm trước vẫn còn nguyên. Nếu phải ngồi để thực sự nghĩ lại những ngày tháng ấy, mình cảm thấy vô cùng bị ám ảnh. Ai chứng kiến cảnh đó có lẽ cũng sẽ bỏ, không dám làm nữa. Cái thời kỳ đấy là đầu thập niên 90, và chính xác là cuối năm 92 và đầu năm 93. Các bạn trẻ sống thời bây giờ thì không biết là cái hoàn cảnh kinh tế lúc đó là nó khó khăn như thế nào. Gia đình nhà mình ấy, 3 chị em đi học ở đại học về thì đều thất nghiệp. Chị gái mình là tốt nghiệp đại học ngoại ngữ, và em gái thì học tốt nghiệp đại học sư phạm, còn mình thì là cử nhân tài chính thương mại. Tuy nhiên thì cả 3 chị em là ở nhà cả và không xin được việc làm. Thì lúc đó mình quyết định lập gia đình khi mà mình chưa xin được việc. Và cơ duyên thì mình đã được một người bạn rủ làm nghề nấu cỗ thuê. Mình chọn nghề đó vì không có sự lựa chọn nào khác để mang lại cái nguồn thu nhập cho gia đình. Nghề nấu cỗ thuê có nghĩa là nghề mà khi mà các gia đình người ta có những cái tiệc, hoặc là các cơ quan người ta có những cái tiệc mừng công á, thì người ta thuê mình nấu á. Ở miền Bắc thì vào những cái năm 90 mà ngay cả bây giờ cũng thế, gà là cái món mà không thể thiếu được trong cái mâm cỗ. Có những cái mâm cỗ mà đến mấy món gà ấy, gà luộc, gà hầm, gà xào xả ớt, thậm chí là gỏi gà. Cái thời điểm đó thì rất ít người làm cái công việc này, cho nên bọn mình nhận việc và thu nhập của mình thực sự rất tốt. Mỗi một tuần mà nấu liên tục 3 buổi thì là có thể mua được khoảng 2 chỉ vàng. Nhờ có nguồn thu nhập đó, mình đã có cái kế hoạch cho tương lai, có dự kiến là sẽ mua đất làm nhà. Đấy là một công việc mà mang lại cái thu nhập rất tốt so với một người như mình mà đang thất nghiệp. Nhưng mà cái sự đánh đổi cũng là rất lớn. Tại vì hàng ngày mình cũng phải chịu những cái chấn thương tâm lý, ví dụ như là cảnh máu, rồi thậm chí là những cái tiếng kêu thét của con gà. Mỗi một khi làm tiệc là mình đều phải nghe, đều phải chứng kiến cái cảnh đó. Sau một năm làm nghề nấu cỗ thuê thì cũng bị ám ảnh. Tuy nhiên thì mình cũng chưa có ý định thay đổi công việc này, bởi vì công việc này nó mang lại cho gia đình nhà mình một cái nguồn thu nhập rất tốt. Thế rồi đến một ngày mà mình nhận được một cái đơn hàng rất lớn, tức là một bữa tiệc khoảng 70 mâm cỗ, tức là phải giết thịt khoảng 70 con gà gì đó. Cảnh tượng mà mình vẫn còn nhớ mãi là một cái sân rất là rộng, và từng con gà lần lượt bị lôi ra khỏi cái lồng và bắt đầu cắt tiết. Mười 15-20 phút sau thì gà bắt đầu là chất như đống núi, và cứ từng dòng máu của từng con gà chảy ra. Trong đó thì có nhiều con vẫn còn chưa chết. Nó nhảy, nó gào, nó thét, nó giãy giụa và máu chảy ra lênh láng. Những người lớn tuổi xung quanh nhìn thấy cảnh tượng đó la hét, và đám trẻ con đang chơi thì gào khóc. Thực sự gây ra một cái thảm cảnh hết sức kinh hoàng.
Năm 97 là chính thức là mình bỏ nghề nấu cỗ và sang làm kế toán cho một cơ quan nhà nước. Thì mức lương mà thời điểm đó là mình được trả là 300.000 đồng. Cả của hai vợ chồng gộp lại cả tháng cũng không mua nổi được một chỉ vàng. Thời điểm đó mình đã từng phải mượn tiền để đóng tiền học mẫu giáo cho con. Rồi ngay cả cái việc muốn mua sắm quần áo, đồ chơi cho con thì mình cũng phải cân nhắc đắn đo rất nhiều khi mỗi lần đi mua sắm. Mình có rất nhiều người bạn bè cũng nói là công việc của mình đem lại cái thu nhập như thế, tại sao mình lại bỏ nghề. Tuy nhiên thì mình cứ hình dung lại, không biết bao nhiêu con gà đã chết dưới tay mình một cách đau đớn như vậy. Mỗi khi cũng nghĩ lại cái hình ảnh mình cầm con dao cắt tiết con gà, máu nó ứa ra, cổ nó lắc lư, nó kêu, là mình thực sự là muốn chấm dứt công việc đó. Mình không biết những người khác khi mà người ta làm cái nghề giết mổ này thì người ta cảm thấy thế nào. Nhưng với mình thì mình thấy không thể chấp nhận được. Cuộc sống không phải lúc nào cũng vì tiền. Làm kế toán ở một công ty đã khoảng được gần chục năm thì công việc bắt đầu là có cơ hội để cho mình được thăng tiến. Nhưng mà với mình thì mình vẫn cảm thấy vẫn muốn tìm kiếm một cái gì đó nó mới mẻ hơn và nó có ý nghĩa hơn. Nên mình quyết định đổi nghề một lần nữa. Lần này là mình đến làm là một tổ chức phi lợi nhuận làm về phòng ngừa HIV. Tính đến thời điểm bây giờ thì mình đã làm cho các tổ chức phi lợi nhuận được 16 năm rồi. Cho đến bây giờ thì cũng rất nhiều người đang nghỉ cười mình, bảo là nuôi gà và nuôi động vật mà không giết thịt thì để làm gì. Thực ra thì có rất nhiều lý do để mình nuôi nó mà. Nuôi để làm cảnh này, làm thú cưng này, chăm sóc nó cho nó làm bạn mình, cho vui cửa vui nhà. Thì động vật nó hoàn toàn có quyền bình đẳng và sống như con người vậy. Trước đây là gia đình nhà mình có nuôi một con gà trống ấy. Nó phân biệt được rõ người lạ và người quen. Trong gia đình nhà mình là không bao giờ bị nó mổ. Nhưng mà người lạ chỉ cần bước đến sân là nó mổ và nó đá. Đến nỗi mà hàng xóm còn đùa là con gà này có thể thay chó trông nhà luôn. Có một giai đoạn gia đình nhà mình nuôi một con gà mái và nó có 10 con gà con bé xíu. Mình đã chứng kiến cảnh nó xù lông nên nó đánh nhau với chim diều hâu để nó bảo vệ đàn con của nó. Mặc dù là nó bị thương rất là nặng nhưng mà nó vẫn không bỏ cuộc. Và đến một ngày thì tự dưng con gà mái đấy nó bị biến mất. Chắc là bị ai đó bắt trộm về làm thịt đó. Nhìn cái đàn gà con nhơ nhác có mấy ngày tuổi mà đã mồ côi mẹ. Cứ đến 5 giờ, 6 giờ chiều mà đến giờ gà lên chuồng ấy thì là nó dài cổ ra, nó kêu, nó nhớ mẹ nó. Nhìn cái cảnh đó thì rất nhiều người ai cũng phải rơi nước mắt. Nghĩ sao mà cái đứa nó bắt trộm con gà nó lại ác thế. Khi mà thực sự ngẫm nghĩ về động vật thì bọn chúng cũng sống tình cảm lắm. Thank you.